Hello hello, bonjour bonjour. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Thi Thu YouTube channel. Nếu như các bạn từng xem một số những video về thời trang chuyên nghiệp thì mình là Phương Thi Thu. Hiện tại thì mình đang sống tại Paris và làm việc trong ngành thời trang. Còn video ngày hôm nay là một cái video có thể nói là một cái video đầu tiên mà mình làm về thế giới đồng hồ các bạn ạ. Chắc chắn là các bạn nam sẽ thích cái video này hơn là các bạn nữ, vì thực ra là bản thân mình cũng thế. Trước đây ấy, thì mình cũng không phải là quá đam mê đồng hồ cho lắm. Cái ngày mà mình còn bé xíu ấy, hồi mà học cấp 3 ấy, thì mình á rất thích đeo đồng hồ, tức là mình đeo đến nỗi mà đây cái chỗ này này, cái chỗ cổ tay này nó lằn luôn vết trắng bóc ra ấy về đồng hồ. Nhưng mà sau đấy một thời gian thì điện thoại này rồi tất cả các thứ nó không còn tiện dụng nữa, mình cảm thấy đồng hồ rất là vướng víu và từ đấy trở đi mình không còn hứng thú với đồng hồ nữa. Tuy nhiên là thời gian gần đây thì không hiểu tại sao các bạn ạ, mình lại bắt đầu có một cái niềm đam mê với đồng hồ. Đó chính là cái thời gian mà mình bắt đầu tìm hiểu đồng hồ và mình kiểu như thực sự bị choáng ngợp với cái thế giới đồng hồ. Bởi vì nó không phải chỉ là thời trang. Thực ra là cái phần thời trang ở trong thế giới đồng hồ nó rất là nhỏ thôi. Design, cái phần design, nếu mà nói đến design trong đồng hồ thì phải nói đến Richard Mille. Thì mình sẽ làm một cái video khác về Richard Mille. Còn video ngày hôm nay thì mình sẽ review một em đồng hồ mà một cái thương hiệu mà chắc chắn rằng là tất cả các dân chơi đồng hồ đều từng ước mơ một lần nào đó, hay là một lần khi nào đó trong đời được sở hữu một cái món đồ của thương hiệu đó, chính là Patek Philippe. Thì đây thưa với các bạn, đây chính là cái cuốn certificate của cái em đồng hồ mà mình sẽ review sắp tới. Bí mật nha mọi người, phải xem đến tận hết video mới thấy được cái em đồng hồ đó đấy. Thì đây các bạn thấy là ở bên trong này sẽ có một cái certificate ghi rất là rõ, thì có tên của người sở hữu, có dấu và có certificate d'origine nó sẽ như thế này đó, và nó sẽ có tất cả những cái chi tiết rõ ràng về cái đồng hồ này như thế nào thì nó ghi rất là rõ luôn đó trong cái này. Bên cạnh đó thì họ sẽ gửi cho các bạn thêm một cái cuốn như thế này. Cuốn này ấy, thì là một cái cuốn bên trong nó ghi rõ tất cả về lịch sử triển của chiếc đồng hồ này, design như thế nào, rồi là đủ các loại tiếng nhá, rồi là tất cả những cái kiểu như là những cái technique ấy, tất cả những cái thông số technique, thông số kỹ thuật đó các bạn ạ. Thì cái quyển sổ này mình đọc mà mình mê luôn đó mọi người. Bên cạnh đó ấy, thì mình rất là vinh dự luôn mọi người, thật sự là mình đã được sở hữu những cái cuốn sách, những cái cuốn này mà hầu như tất cả những cái người mà dân chơi đồng hồ thực sự ấy thì đều thực thụ ấy, thì khi mà đọc những cuốn sách này chắc chắn là sẽ kiểu bị choáng ngợp. Bản thân mình là một người mà có lẽ là từ đây yêu đồng hồ vì Patek Philippe đó mọi người. Bởi vì ở trong này đây là một cái cuốn sách mà viết rất nhiều, rất kỹ về tất cả những cái thế giới đồng hồ, mà đặc biệt là những cái thế giới đồng hồ của Patek Philippe. Thì đây cũng là một cái cuốn sách về tất cả các cái collection của Patek Philippe từ rất trước đến giờ, từ năm 1839. Thì ngay từ cái thuở sơ khai của hãng đồng hồ này thì họ cũng chỉ phục vụ cái tầng lớp quý tộc, hầu hết chỉ là vua chúa rồi là quan triều đình của toàn thế giới, của tất cả các nước trên thế giới sử dụng và sở hữu những cái đồng hồ của Patek Philippe, cùng với những cái thương hiệu đồng hồ luxury khác, ví dụ như là Rolex, Richard Mille hay là Audemars Piguet. Thì thương hiệu Patek Philippe là một trong những thương hiệu đồng hồ và có thể nói là xa xỉ nhất thế giới. Đặc biệt thì Patek Philippe là một cái thương hiệu có phá nhiều kỷ lục về những cái đồng hồ bán đắt nhất thế giới mọi người ạ. Điển hình là em đồng hồ bỏ túi của Patek Philippe này đã được bán với cái giá là 24 triệu đô la Thụy Sĩ nha mọi người. Nó cỡ khoảng tầm 25-26 triệu đô la gì đấy mọi người, đô la Mỹ ấy. Và trước đó thì chính là em Patek 1518 với cả cái dây đeo bằng thép này mọi người. Giá trị của nó khi mà được đấu giá tại một cái sàn đấu giá chuyên nghiệp của Anh ấy, thì nó đã được đấu giá với cái giá là 11 triệu đô la Thụy Sĩ mọi người. Thì cái chiếc đồng hồ đeo tay này trở thành một cái chiếc đồng hồ đeo tay đắt nhất thế giới, và nó chỉ có 4 cái duy nhất trên thế giới thôi mọi người. Đấy là cái lý do vì sao cái giá trị của nó cao đến như vậy. Vậy thì tại sao những chiếc đồng hồ của thương hiệu này nó lại đắt đến như vậy? Lý do đầu tiên nó phải kể đến đó chính là cái giá trị thương hiệu, mà ngay từ trước mình đã nói với các bạn là từ những ngày thành lập năm 1839 đến giờ ấy, thì đối tượng khách hàng của họ chủ yếu chỉ là quý tộc thôi, chỉ là quan công bá tước, nói chung là vua chúa triều đình thôi. Đó, thì cái giá trị thương hiệu mà họ xây dựng được đấy là cái thứ đầu tiên mà lý do vì sao nó đắt. Tiếp theo phải nói đến giá trị công nghệ của thương hiệu này, bởi vì từ những cái thời mà 1839 đến giờ ấy thì họ đã đạt được rất nhiều những cái gọi là brevet, tức là những cái giấy chứng chỉ, chứng nhận về cái sự phát triển công nghệ. Và đặc biệt là ở bên trong của thương hiệu Philippe Patek thì họ có hẳn một cái xưởng gọi là cái xưởng công nghệ,
thì ở đây có đến những 80 nghệ nhân và 80 những người mà chuyên để phát minh ra những cái công nghệ mới và để làm việc, để làm sao để họ có thể áp dụng và phát triển ra được những cái đồng hồ có cái công nghệ tiên tiến nhất thế giới. Tiếp theo nữa thì phải kể đến cái sự độc quyền sở hữu của cái thương hiệu này. Mỗi một năm ấy thì thương hiệu Patek Philippe chỉ sản xuất khoảng 50.000 chiếc đồng hồ thôi, so với cả ví dụ như là Rolex chẳng hạn, mỗi một năm họ sản xuất đến 1 triệu sản phẩm đồng hồ. Thì tất nhiên là cái số lượng 50.000 chiếc của Patek Philippe thì nó là siêu limited luôn các bạn ạ, mà trên toàn thế giới nha. Thế thì khi mà các bạn sở hữu được một chiếc đồng hồ Patek Philippe thì các bạn phải biết rằng là cái giá trị của nó cao như thế nào. Tiếp nữa, một chiếc đồng hồ đắt tiền là chắc chắn nó phải nổi tiếng, đúng không các bạn? Thì đúng là thương hiệu Patek Philippe là một cái thương hiệu mà rất có được cái sự nổi tiếng toàn thế giới nhờ vào những cái người mà siêu giàu, họ đều sở hữu cái sản phẩm của Patek Philippe, và những cái ngôi sao nổi tiếng trên thế giới đều sở hữu một chiếc đồng hồ Patek Philippe. Thì đấy là cái lý do vì sao mà nó trở lên nó nổi tiếng hơn. Và nó cũng giống như kiểu thương hiệu Hermes với cả túi Kelly hay là Birkin ấy, thì kiểu như là mình phải sở hữu những cái túi đấy thì mình mới được xếp vào hàng nhà giàu đấy, mọi người hiểu không? Thế thì Patek Philippe nó cũng là kiểu như vậy. Mà sở hữu một chiếc đồng hồ của Patek Philippe ấy thì nó cực kỳ là khó nhằn, và thực ra là chỉ có giới siêu giàu thì họ mới bỏ tiền ra để họ sở hữu một cái em túi đó. Và nó còn là một cái đẳng cấp nữa mọi người ạ. Và có rất nhiều tên những người nổi tiếng mà mình sẽ biết ở đây đã sở hữu những cái sản phẩm đồng hồ của thương hiệu Patek Philippe, và gần như là một cái cách nào đó giống như là một cái kiểu như là cái giá trị đại diện thương hiệu của họ ấy. Tiếp theo nữa, nổi tiếng rồi này, sang chảnh rồi này, đẳng cấp rồi này, rồi là limited rồi này. Nhưng nếu như cái giá trị của nó mà không cao thì chắc chắn là nó sẽ không khó tìm và trở thành một cái giấc mơ của giới mộ điệu đến như thế đâu, đúng không mọi người? Thì đúng là ngoài cái giá trị của những sản phẩm ra thì cái giá trị của thương hiệu Patek Philippe trên sàn chứng khoán cũng rất là cao. Ngoài ra ấy, thì những chiếc đồng hồ mà khi mà các bạn mua ở trong store ấy, giống như Hermes luôn mọi người, khi mà các bạn mua được ở trong store với cái giá đã là rất đắt tiền rồi, nhưng mà khi mà các bạn đem ra bán cái giá trị value của market của nó thì còn đắt hơn gấp đôi, gấp 3, thậm chí gấp 4 lần. Ví dụ như chiếc đồng hồ mà mình sẽ review sắp tới, thì từ những năm 1970 ấy, thì chiếc đồng hồ Nautilus ấy, cái thời đấy nó chỉ có giá là 3.000 euro ở trong store thôi. Nhưng mà cái giá ở trên thị trường của nó lên đến 50.000 euro, tức là gấp bao nhiêu lần ta? Eo ôi, gấp hơn 10 mấy lần, gần 20 lần. Thì các bạn biết là cái giá trị của nó cao cỡ như thế nào, đúng không? Đấy chính là cái lý do cơ bản mà push cái giá trị của chiếc đồng hồ Patek Philippe lên rất là cao, bởi vì cái sự siêu hiếm của nó các bạn ạ. Một cái lý do nữa chính là craftsmanship. Thì ở đây mọi người thấy rằng là mỗi một chiếc đồng hồ có đến 252 những cái piece nhỏ gắn với nhau. Thì đây nó tính vào cái giá trị kỹ thuật rồi. Thì mình cũng nói thật là đến bây giờ thì mình cũng chưa đạt đến cái trình mà có thể nói kỹ hơn với các bạn được. Nhưng mà mình chỉ nghe đến cái con số này là mình đã hoa mắt rồi. Bởi vì một chiếc đồng hồ của Patek Philippe mà đơn giản thôi cũng mất phải 6 tháng để mới thực hiện được. Và thậm chí có một số những cái đồng hồ lên tới 2 năm. Cái quá trình sản xuất một cái đồng hồ lên đến 2 năm thì mọi người phải hiểu lý do vì sao mà nó đắt rồi, đúng không? Thì cũng giống như trong thời trang thôi, ví dụ như là một cái chiếc áo vest thôi, nhưng mà nếu mà có những cái chi tiết ví dụ như đính vàng, đính bạc hay là đính cái gì đấy, hay là có những cái kiểu cúc cắt nó khó hơn thì tất nhiên là cái giá trị của nó sẽ cao hơn. Thì ở trong đồng hồ cũng y chang như vậy, mà thậm chí là cái giá nó kiểu như nó có phải vọt hẳn lên được luôn. Nói chung là với mình ấy thì kiểu đi một ngày đàng học một sàng khôn ấy, từ ngày mà mình bắt đầu kiểu như là đam mê một chút đầu về đồng hồ hơn ấy, thì mình đều thấy choáng. Đây. Thì đây là một trong những cái activity mà mình đã nhận được khi mà mình ở Thụy Sĩ cái thời gian vừa qua, đó chính là một cái certificate. Certificate này thì được cấp bởi Patek Philippe Geneva nhé. Nhưng mà không phải là có nghĩa là mình biết trở thành nghệ nhân đồng hồ đâu, không hề mọi người. Đây là kiểu như là chỉ gọi là làm màu thôi, là mình nhìn rõ hơn về cái đồng hồ mình biết. Và họ còn tặng cho mình một cái ống kính lúp ấy mọi người, có đề chữ Patek Philippe. Cái này thì bằng gỗ, còn chỗ này là bằng mạ vàng 24, ở trên này có đề chữ Patek Philippe, thì mình nghĩ là các bạn nhìn sẽ là rõ. Và ngoài ra thì họ có tặng mình thêm cái này nữa, đây chính là một cái pins có logo của Patek Philippe đó. Thì nó cả cái combo này đeo vào người, nhưng mà mình thôi để dành làm kỷ niệm với mọi người, không đeo đâu. Tiếc lắm. Thì trong cái certificate này ấy, thì họ cũng chỉ để là đã từng tham gia vào cái kiểu như là một cái workshop về đồng hồ đấy mọi người. Nói chung tính mình là thế, mình thích cái gì là mình sẽ kiểu mày mò mà đến nơi đến chốn thôi. Nhưng mà thực ra cái này cũng chỉ dành cho những cái khách siêu VIP, và cái này là mình cũng được các anh chị giúp đỡ thôi, chứ không phải là tự dưng mà mình có được đâu mọi người. Đấy là điều chắc chắn rồi. Không phải với cả Patek Philippe thì không phải là kiểu như là một cái người nào đó, mà phải hầu hết đều phải là những cái khách hàng rất VIP thì họ mới có được những cái phục vụ như thế và những cái
gọi là những cái ưu tiên đặc biệt. Còn nếu như mà các bạn bước chân vào một cái cửa hàng Patek Philippe cũng giống y chang như Hermes, các bạn không thể nào mà mua được những đồng hồ đấy. Rồi còn bây giờ ấy thì sẽ chuyển vào một cái câu chuyện chính, cái video chính của ngày hôm nay. Hơi bị dài đúng không mọi người? Đó chính là em. Đây. Mở từ từ cho nó hồi hộp nha mọi người. Teng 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 teng. Teng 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 teng. Vâng. Đây chính là một cái em đồng hồ mà có thể nói là hot nhất của Patek Philippe. Mặc dù giá của nó không phải là quá đắt. Mình nói quá đắt là so với những chiếc đồng hồ khác của Patek Philippe thôi nhá, chứ không phải là quá đắt là giống như kiểu mớ rau ra ngoài chợ mua được nhá mọi người. Đấy là điều chúng ta ở đây á, mình và các bạn đang nói một cái ngôn ngữ của những người giàu nha mọi người, chứ không phải là ngôn ngữ của chúng ta, ok? Thì đây chính là một cái em Nautilus. Nautilus này là một cái dòng đồng hồ mà có thể nói là hiếm nhất vì nó ra ít nhất. Và đây nó sẽ là bằng vàng hồng. Đó, bằng vàng hồng. Thì cái em Nautilus thì được ra đời năm 2006 và bỗng dưng trở thành một cái em hot nhất mọi thời đại của Patek Philippe luôn mọi người. Sau đó thì họ ra thêm một cái dòng nữa, đấy chính là Aquatulus. Thì Aquatulus thì nó sẽ không có cái phần này. Đó. Còn nếu như mà Nautilus thì là có cái đồng hồ này. Mà cái Nautilus này mà các bạn mà muốn mua được cái đồng hồ này, em nói thật với các bạn là good luck nếu mà mua từ store nha. Còn nếu như mà các bạn bỏ tiền ra để mua double thì thực ra đấy nói đến chuyện giá cả ấy, giá trị ấy, thì chiếc đồng hồ Nautilus này nó sẽ có nhiều cái giá khác nhau. Ví dụ như là cái quai này đấy là không phải là quai này là quai cá sấu nhá. Cái quai da dây đeo ấy là dây da này là da cá sấu đấy mọi người. Mình quay kỹ cho mọi người thấy. Đó. Nhưng mà để mình bóc ra cho mọi người thấy nha. Đây vẫn còn đó, rất là kỹ luôn. Đó, ở phía mình quay kỹ luôn cho các bạn thấy này. Đó, thì các bạn thấy luôn được cái chữ Nautilus ở đây. Đó, còn nếu mà Aquatulus thì chắc mình nghĩ là nó sẽ để chữ Aquatulus. Thì hai cái dòng đồng hồ này khá là gần nhau. Các bạn thấy rằng là đây là mặt trước của nó bằng vàng hồng. Mình quay rất là kỹ cho các bạn bởi vì á, nói thật với các bạn là khi mà mới bắt đầu trước đây thì mình cũng bảo là sao cái đồng hồ nó đắt tiền thế nhỉ, mà mình muốn xem mình không biết xem ở đâu mọi người biết không, bởi vì trong tất cả các cửa hàng của Patek Philippe là không hề để một piece nào mọi người, không treo bán nhá, tất cả là chỉ để bán private thôi. Nên các bạn đến bất kỳ một cửa hàng đồng hồ của Patek Philippe các bạn không được nhìn thấy nó đâu, như nào đâu. Đấy, thì đây. Đó, mình đã quay kỹ siêu kỹ. Rồi, bây giờ đến lượt quay bên trong này cho mọi người thấy nha. Bên trong này mình thấy kiểu như là xuất sắc luôn nè. Đó, phía bên trong rất là đẹp đúng không mọi người? Thì quay lại về cái vấn đề giá cả của chiếc em đồng hồ này thì store ấy, mà với cái nguyên em này đang nói cái em này trên tay nhá, còn chưa nói đến các em khác thì nó sẽ có những cái ví dụ như là dây bằng thép á, thì nó còn mắc hơn chẳng hạn, hay là dây bằng full vàng hồng thì nó còn đắt hơn rất là nhiều. Nhưng mà cái em này thì có giá store nhá là 46.000 euro mọi người ạ. Thế nhưng mà mọi người có biết là cái giá bán ở ngoài của nó là bao nhiêu không? Thưa với quý vị khán giả và các bạn rằng là nó siêu là đắt, nó đắt hơn gấp 3 lần, nó khoảng 120.000 euro. Kinh khủng luôn. Và mình dám khẳng định với các bạn luôn là nếu như mà các bạn muốn sở hữu một em Nautilus từ store đi ra, từ store Patek Philippe nha, với tất cả những cái gì mình vừa show với các bạn á, thì các bạn phải mua không biết bao nhiêu tiền rồi các bạn mới có được cái sự sở hữu đấy. Còn nếu không á, đặt một chiếc đồng hồ Patek Philippe thôi đã là khó vỡ cả mặt ra rồi. Đó, thì mình tranh thủ quay lại review cái đồng hồ này cho các bạn. Thì cái mặt đồng hồ này là 40,5. Xin lỗi quên mất không nói với các bạn là cái mặt đồng hồ là 40,5 thì nó hơi to so với mình. Một con gái thì thường là sẽ chọn những cái mặt đồng hồ 33 hay là maximum là 37 thôi. Mình nghĩ là 39 là to lắm rồi. Còn cái này thì sẽ là một cái đồng hồ của anh mình, là của con trai, là của anh mình. Thì mình tranh thủ mình quay clip cho các bạn xem để cho mình thấy rằng là đây là một cái chia sẻ rất là thú vị. Và khi mà mình bắt đầu khám phá về cái thế giới này thì mình nghĩ rằng là cũng rất là muốn chia sẻ với các bạn. Và nếu như mà những cái chia sẻ này của mình có ích thì các bạn hãy share cho mình nha. Nhớ comment ở phía bên dưới cho mình biết là các bạn đang xem clip này và xem rất là kỹ và với rất nhiều tình cảm dành cho Thi Thu nha mọi người. Ok, nhớ đăng ký kênh cho mình nữa. Rồi, bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip đến tận giờ phút này và hẹn gặp lại các bạn trong những video clip sắp tới. Bisous bisous.